Hello, xin chào các bạn và chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của mình. Và các bạn ơi, ngày hôm nay là ngày cộng đồng của chú cá mập Gibbo. Và hôm nay thì chú Gibbo sẽ xuất hiện rất là nhiều ở trong tự nhiên. Và đây là một cái dịp để chúng ta có thể kiếm được Shiny và Sundo Gibbo. Và trong video này thì mình sẽ mời các bạn xem tiến hóa của chú Sundo Gibbo của mình nhé. You're like a circle that floats around me, keeping me safe and sound. And when I fall, you've tied a rope to me. You're blessing me every day. I was down with an illusion, like a sparrow with broken wings. But now I shine with your reflection on me. I'm getting back up on my feet.